quay lại với kênh YouTube channel của mình. Lại là mình và chủ đề học tiếng Trung đây. Sau video đợt trước thì có nhiều bạn đã chia sẻ với mình rằng là các bạn ở Việt Nam thời gian rất là bận, phải đi làm, đi học. Do đó thì các bạn không có đủ thời gian và điều kiện để mà có thể đến trung tâm học tiếng Trung. Vì thế thì các bạn đang nghiên cứu một số cái phương pháp để mà có thể tự học tiếng Trung tại nhà qua cái ứng dụng trên điện thoại hoặc là các trang web online. Thì khi mà mình nghe các bạn chia sẻ như vậy thì mình nghĩ rằng là nếu mà muốn tự học tiếng Trung tại nhà thì cái hành trang đầu tiên và quan trọng nhất các bạn cần có đó chính là một app từ điển tiếng Trung. Do đó video của ngày hôm nay mình sẽ chia sẻ với các bạn 4 app từ điển tiếng Trung phổ biến nhất ở trên App Store. Đó chính là Pleco, Train Chinese, CV từ điển Việt Trung và Google Translate. Đây là 4 app mà mình thấy rằng là có nhiều download nhất ở trên App Store, và bản thân mình cũng đã sử dụng một hoặc vài những cái app này trong quá trình mình học tiếng Trung. Do đó thì mình hy vọng là thông qua video này các bạn sẽ có thể đưa ra được quyết định để mà lựa chọn một cái app học tiếng Trung phù hợp nhất với mình để có thể tự học tại nhà một cách hiệu quả nhé. Ok, bây giờ mình đi vào thư mục học tiếng Trung của mình. Mở ra thì như hồi nãy mình đã nói, hôm nay mình sẽ chỉ review 4 app từ điển tiếng Trung thôi, cho nên mình sẽ tập trung vào 4 app đầu tiên: Pleco, Train Chinese, CV Edit và Google Translate. Đầu tiên mình sẽ mở app Pleco. Cái app Pleco này là cái app mà đã đi theo suốt với mình trong quá trình mình học tiếng Trung từ 8 năm trước cho tới bây giờ. Lý do mà nó có thể nổi đến như vậy là mình nghĩ bởi vì cái giao diện và cái trải nghiệm người dùng của nó rất là đơn giản và rất là tiện lợi. Như các bạn thấy ở đây, rất là dễ hiểu luôn. Ở đây là các bạn có thể tra bằng tiếng Anh hoặc tiếng Trung. Ví dụ bây giờ mình tra bằng tiếng Anh đi, mình sẽ tra một từ, mình lấy ví dụ như là từ predict là dự đoán á. Đó thì các bạn sẽ thấy nó ra rất là nhiều, ví dụ như là yu giãn là lời dự đoán, yu chen là dự kiến, yu phụ cũng là một cách dự đoán, yu chi là dự tính, kiểu như vậy, yu bao là dự báo. Nó có rất là nhiều từ và những cái từ này đều khá là chính xác cho với cái nghĩa predict đó. Đó, bây giờ mình đi vào một từ ha, ví dụ như là từ yu chen. Yu tức là dự, chen tức là kiến, thì yu chen đó là dự kiến. Thì ở đây nó có thể show cho mình thấy là cả tiếng Trung giản thể và tiếng Trung phồn thể, xong rồi có thấy được cả pinyin yin và cả cách nói nữa. Thì mình nhấn vào cái này, đó thì nó sẽ nói cho mình nghe là cái từ đó phát âm là yu chen. Xong rồi đi xuống thì mình có thể thấy là yu chen có thể là gồm một là danh từ và là một động từ. Thì nếu như là danh từ thì cái cách dùng của nó như thế nào, nếu như là động từ thì cách dùng của nó như thế nào. Đó thì mình thấy là nó rất là đơn giản và nó thẳng vào vấn đề luôn, cho nên là mình có thể đọc qua và mình áp dụng được ngay lập tức. Cái đó là cái mà mình thích ở cái app này. Xong rồi sau đó là mình có thể đi vào cái tab thứ hai, đó là stroke. Đó thì mình có thể học cách để mà viết. Rồi cái tab thứ ba đó là character, đó là nó sẽ chia ra là cái chữ yu có nghĩa là gì, chen có nghĩa là gì, thì mình có thể đi vào từng cái chữ để mà thấy là yu có nghĩa là yu trong những cái từ nào khác. Và chen này tức có nghĩa là kiến thì nó ở là trong ý kiến, y chen hoặc là chạy chen là bye bye. Đó thì mình có thể thấy là cái cách dùng của những cái từ đó nó như thế nào. Khi mà mình đi vào cái tab words thì là những cái cụm từ có cái từ này, ví dụ như là yu chen sinh là tính dự báo, ví dụ như vậy. Xong rồi sentence thì cũng giống như là cái đầu tiên thôi, đó là những cái ứng dụng và những cái câu mà mình có thể dùng cái từ này vào. Thì bởi vì nó rất là đơn giản, do đó là cũng là lý do mà tại sao mình rất là thích cái app này, bởi vì nó khiến cho mình cảm thấy là mình look up một cái là nó có thể ra được cái từ và cái ngữ cảnh để mà sử dụng được luôn. Ở đây bạn cũng có thể là bookmark cái từ này. Đó, ví dụ như là create new hoặc là gì đấy. Bây giờ mình quay lại cái tab đầu tiên, những cái chức năng khác của nó thì các bạn có thể thấy là ở history có thể tất cả những cái từ mà các bạn đã tra, rồi add on những cái chức năng ví dụ như là chụp hình để mà đọc được cái chữ đó, rồi tạo flashcard để mà học, rồi cái thứ tự của cái stroke nó như thế nào, ví dụ như vậy thì nó rất là hữu ích. Đó, thì ngày xưa mình cũng đã từng xài cái basic bundle này, nhưng mà hình như là ngày xưa nó rẻ hơn hoặc là nó free thì phải. Bây giờ thì 44 đô thì cũng không phải là quá đắt. Nếu như các bạn thật sự muốn invest vào một cái app từ điển mà các bạn thấy là Pleco là một cái app mà các bạn rất thích dùng, thì mình nghĩ là cái investment này nó rất là đáng chứ không phải là gì hết. Rồi xong rồi mình đi tiếp tới cái mục tiếp theo, đó chính là những cái ví dụ như là Clipboard Reader. Cái này rất là hiệu quả luôn. Mình lấy ví dụ nha, mình copy một đoạn từ trong bài hát Tài Hỗn của Châu Kiệt Luân. Bạn nào mà chưa coi clip học tiếng Trung qua bài hát của mình thì nhớ check out cái bài hát này nha. Mình vừa copy một cái là mở app này ra là nó hiện ra luôn. Và đó, những cái từ này ví dụ như là các bạn ấn vào đó, duyệt qua là nó có thể thấy được
nó có thể dịch được cho bạn cái từ đó ngay lúc đó luôn. Cái này nó rất là hữu dụng trong cái việc là các bạn cần phải đọc một cái đoạn văn, các bạn có rất là nhiều từ trong đoạn văn đó các bạn không hiểu, thì cái cách này các bạn có thể là không hiểu từ nào thì có thể dò vào từ đó để mà đọc. Thì tiếp theo á, là mình sẽ đi vào cái phần bookmark. Thì cái này cũng là một cái cách để mà các bạn có thể tổ chức tất cả các từ mà các bạn đã dò. Đây là tất cả các từ mà mình dò trong vòng mấy tiếng vừa rồi đó, ví dụ như vậy thì các bạn có thể là save nó ở trong bookmark để mà sau này mình có thể mở ra và học lại. Tổng quan thì mình thấy Pleco là một cái app rất là hữu ích, và tới thời điểm bây giờ thì mình không có những cái nhu cầu ví dụ như là học flashcard hoặc là ví dụ như là xem cái thứ tự của cái stroke nó như thế nào nữa, mà bây giờ ví dụ như là mình thấy một cái từ nào đó mình chưa biết thì mình chỉ có nhu cầu là look up cái từ đó nhanh ở trên app, và Pleco nó thỏa mãn được cái nhu cầu đó của mình. Thì tới thời điểm hiện tại mình vẫn rate Pleco là 5/5 luôn, và mình rất là khuyến khích các bạn sử dụng app này. Tuy nhiên nó có một cái nhược điểm, đó chính là các bạn phải thông thạo trong tiếng Anh. Các bạn mà khá hoặc giỏi tiếng Anh thì mình có thể sử dụng app này. App thứ hai mà mình muốn nhắc đến đó chính là cái app Train Chinese. Đấy, thì app Train Chinese này là một cái app mà gần đây mình cũng vừa phát hiện ra thôi, và mình cảm thấy rất là ngạc nhiên bởi vì cũng rất là hiệu quả, y như là Pleco vậy đó. Mình lấy ví dụ nha. Ví dụ như là ở đây thì mình có thể look up một cái từ, mình look up một cái từ y chang như cái từ hồi nãy luôn ha, đó là từ predict. Predict thì ở đây là nó ghi ra cũng rất là nhiều từ, ví dụ như là yu bao, yu liao, yu cu. Thực ra tất cả cái list này mình thấy là ở bên Pleco nó vẫn chính xác hơn, bởi vì nó đưa ra những cái từ mà nó gần với lại cái nghĩa của cái từ đó hơn, và nó có nhiều từ hơn. Ở bên đây thì nó không nhiều bằng đó. Ở bên đây thì mình muốn look up một cái từ gọi là yu chen hoặc là yu thơ thì bên này nó không có, đúng không? Còn bây giờ bấm lại yu bao là dự báo. Thì ở trong đây là cái trang này thì các bạn có thể thấy rằng là nó cũng khá là tốt, nó có cả pinyin, nó có cả nghĩa, và mình cũng có thể là nghe được đó. Giờ này không có kết nối mạng nên không nghe được, nhưng mà ấn vào thì các bạn cũng có thể nghe được. Xong rồi sau đó là có chức năng để mà viết đó. Những cái này là cái mà bên Pleco nó tính tiền, còn cái app này là nó free đó, cho nên là mình nghĩ là cái app này nó phù hợp với lại các bạn mà ở mức độ gọi là sơ cấp hoặc trung cấp mà cần biết là cái thứ tự viết của cái từ đó như thế nào để mà các bạn có thể học ngay khi mà các bạn tra cái từ đó luôn đó. Sau đó thì các bạn cũng có thể share với lại một người bạn nào đó qua cái chức năng share. Rồi remind, tức có nghĩa là ví dụ như là 3 giờ sau hoặc là ngày hôm sau các bạn muốn nó gửi cho bạn một cái thông báo để mà học cái từ này thì nó cũng có một cái chức năng đó. Tuy nhiên ở cái app này có một điểm mình không thích, đó chính là nó rất có ads, quảng cáo. Ở đây thì chưa thấy, nhưng mà lâu lâu nó sẽ hiện lên quảng cáo và mình cảm thấy rất là phiền. Mình không thích sử dụng cái app nào mà nó hay hiện ra quảng cáo, nhìn nó rất là rối. Ở Pleco thì nó được một cái như vậy là nó không có xuất hiện quảng cáo rất là nhiều đó. Thì ở đây lại có thêm một cái chức năng mà ở bên Pleco nó không có, là create flashcard đó. Thì các bạn có thể add vào my first list of word đó, ví dụ như là add vào trong đây, done. Ok. Bây giờ mạng nó đang chậm đó, nhưng mà là như vậy. Thì bây giờ xem cái usage của nó. Cái ở đây cái nghĩa ví dụ như là chữ yu bao trong cái câu này, những khăn là今天的气象预报了吗? Bạn đã đọc cái dự báo thời tiết của ngày hôm nay chưa? Thì nó cũng đúng, nhưng mà nhìn chung thì mình vẫn thích cái context và cái cách áp dụng câu ở bên Pleco hơn. Nó không có bỏ vào nguyên một cái câu dài như vậy mà nó chỉ đưa ra thành từng phrase, và cái phrase đó nó khá là chính xác trong cái ngữ cảnh bình thường mà mình sử dụng, thì mình thấy là nó hiệu quả hơn ở cái phần đấy. Tuy nhiên thì cái app này như nãy giờ mình thấy là nó có một cái lợi điểm hơn, là giống như là cái flashcard và cái stroke, cái thứ tự viết cái chữ thì cái app cái chức năng đó nó phù hợp với lại các bạn mà học tiếng Trung ở trình độ sơ cấp và trung cấp, trong khi Pleco thì với cái chức năng đó các bạn phải trả tiền, đúng không? Ở đây nó còn có một cái khác khá là hay, đó chính là việc học tự vận theo cái chủ đề, ví dụ như là HSK, TOEFL CFL, rồi những cái ví dụ như là các bạn thấy ở đây là taxi nè, travel in China, tức là học tự vận theo ngữ cảnh và chủ đề. Thì thật ra ở trong đây mình lấy ví dụ như là HSK, các bạn vào đây HSK 1 thì những cái mà nó có màu cam cam là những cái mà các bạn phải trả tiền để mà học.
Còn những cái mà không có cái dấu màu cam đó thì các bạn là có thể học một cách miễn phí, ví dụ là bấm cái đầu tiên HSK1 thì đây là những cái từ vựng mà các bạn cần học ở HSK1 đó. Thì nó tốt hơn Blackko là ở cái điểm này các bạn có thể đa dạng hóa cái cách mà mình học từ. Nó không chỉ là tra từ điển hay không, mà nó còn cung cấp cho các bạn cái cách mà các bạn có thể học từ ở nhiều cái ngữ cảnh và nhiều cái mức độ khác nhau, và đặc biệt là cho hai cái bài test tiếng Trung phổ biến nhất, đó chính là HSK và TOEFL. Cái app thứ ba là cái app mà mình thấy rất là nhiều người ở Việt Nam sử dụng trên mà cũng có rất là nhiều download ở trên App Store, chính là CV Edit. Thì bản thân mình thì lại không thích cái app này lắm, bởi vì nó không có một cái chức năng gì nhiều. Và bây giờ mình tra thử ha. Cái này ví dụ như là mình tra từ dự đoán, giống như hồi nãy mình tra từ predict ở bên kia đó, thì dự đoán ở đây á, nó ra một số từ, và cái thứ nhất á, là trên cái trang tra này nó không có thấy được thiên nhiên, và những cái từ mà nó đưa ra không có chính xác lắm. Ví dụ như là mình đưa vào cái từ này tức là Kuchi, là kiểu giống như là estimate vậy đó, là kiểu ước lượng. Nó không hẳn là từ dự đoán, mà khi mà mình vào đây á thì nó lại không có pinyin để mà mình có thể tra, để mà mình có thể đọc theo. Thì nó rất là không tốt cho các bạn là ở trình độ sơ cấp và trung cấp. Làm thế nào mà các bạn biết được rằng là cái từ này nó đọc như thế nào, đúng không? Và nó cũng không có bất kỳ một cái chức năng nào khác ngoài cái việc này. Đó, ví dụ như là nhấn vào đây, ví dụ khô thì cũng là một cái dạng dự đoán, nhưng mà nó không có những cái từ khá là basic, ví dụ như là yu chơ, yu bao, yu chen, là những cái từ mà nó gần nhất với lại cái từ cái nghĩa dự đoán, nó lại không có. Cho nên là thực ra nếu như mà mình phải rate cái app này thì chắc là chỉ tầm khoảng 2 hoặc 2.5, hoặc có thể là còn thấp hơn nữa, bởi vì nó không có tốt gì cả. Cái app tiếp theo mà mình muốn giới thiệu với các bạn đó chính là Google Translate. Thì mình nghĩ rằng là cái app này nó phù hợp với lại các bạn mà muốn học tiếng Trung và tra tiếng Trung bằng tiếng Việt mà không muốn tra bằng tiếng Anh, thì mình nghĩ là Google Translate là một cái option khá là tốt, tốt hơn cái từ điển tiếng Trung rất là nhiều. Bởi vì như các bạn biết đó, công nghệ của Google thì rất là tốt, và dạo gần đây á, cái mức độ chính xác của cái việc mà dịch ở trên Google Translate đó, mình nghĩ là nó đã tăng rất là nhiều. Ở cái độ chính xác chắc tầm khoảng 80 đến 90% luôn. Thì ví dụ như là mình ấn vào đây, đó là từ dự đoán. Đó, dự đoán. Thì ở đây á, thực ra nó chỉ ra được một từ, đó là title. Nó không có tốt như là app Blackko hoặc là app Train Chinese, nhưng nó lại tốt hơn cái app ở bên CV Edit kia, bởi vì nó có cả pinyin và nó có cả cái loa để mà mình ấn vào là nó có thể đọc cho mình nghe luôn. Nó có một cái option khác, đó là handwriting. Thì đó, các bạn có thể viết vào trong này. Ví dụ như các bạn thấy một cái chữ tiếng Trung là các bạn có thể viết vào để mà nó đưa ra. Và nó có còn một cái chức năng nữa, tức là voice. Thì các bạn có thể nhấn vào dự đoán. Đó, xong rồi nó sẽ ra là title. Đó, thì cái voice recognition này của Google cũng khá là tốt. Và đặc biệt cái Google Translate này là các bạn có thể copy cả nguyên một đoạn nào đó mà các bạn đang muốn đọc vào đây, thì nó có thể dịch ra ngay lập tức cho các bạn hiểu. Và cái như mình nói hồi nãy, cái mức độ dịch của nó cũng khá là chính xác. Đó, thì là nhìn chung mình sẽ đánh giá cái app Google Translate này chắc là tầm khoảng 3 đến 3.5. Nó không tốt bằng hai cái app Train Chinese và Blackko, tuy nhiên thì nó tốt hơn rất là nhiều so với cái app CV Edit. Nhìn chung tổng quan lại thì mình cái mức độ mà mình sắp xếp và đánh giá các app như sau. Blackko là 5.5, Train Chinese là 4.5/5, CV Edit là 2/5 và Google Translate là 3.5/5. Wow, xong rồi, và đó chính là review và bảng xếp hạng của mình dành cho 4 app từ điển tiếng Trung phổ biến nhất ở trên App Store. Đây chỉ là dựa trên kinh nghiệm và quan điểm cá nhân của mình. Do đó là nếu như các bạn nào mà biết một app từ điển tiếng Trung nào hiệu quả hơn thì các bạn hãy comment dưới đây và giới thiệu cho mình biết nhé. Còn nếu như các bạn thích video của mình thì hãy nhấn like và subscribe. Và video của ngày hôm nay chỉ có vậy thôi. Chào tạm biệt các bạn.